Bây giờ của anh với chị Nhật là khớp nhau rồi, chỉ có mỗi sổ của em là sai thôi. Tìm ra 40 khối bị sai lệch kia cho anh. Bây giờ mình phải nói với anh Mùi là cô Nhật đi sai đi. Chị còn chưa kịp xem sổ, cô Vân đã sồn lên bảo là bằng lấy tiền xong rồi cô Vân cầm đi luôn á. Lỗi thì có phải của mỗi mình em đâu. Bây giờ anh mà bắt em chịu á, em chỉ chịu một nửa thôi, còn một nửa là cho cô Nhật chịu ấy. Anh không biết đâu. Một là em phải bù tiền vào và hoàn trả lại cho chỗ chị Nhật. Còn nếu không thì anh sẽ sa thải em. Mà ăn tím không được, vẫn phải nôn ra. Tưởng mình tưởng có mấy chục khối thôi, tưởng ông không biết. Bây giờ gọi cô Vân với chị Nhật ra đây để tổng lại số liệu. Bây giờ công trình kia đã nghiệm thu xong, đã hoàn thành rồi. Giờ tổng lại khối lượng xong là xem còn thiếu tiền của bên nào nữa không thì mình chi trả nốt. Chứ để người ta chờ thì cũng không được. Bây giờ gọi cô Vân ra để kiểm cái sổ sách của cô Vân trước. Tại vì cái vật liệu ở công trình trên kia thì lần trước là do cô Vân ghi sổ sách hết. Gọi cô Vân ra đây xem nào. Alo. Vâng, anh nghe. Cô Vân đây à? Cô đang ở đâu đấy? Em đang ở nhà, anh gọi em có gì không? Thế thì em cầm cái sổ sách vật liệu của công trình đường ở bên trên kia xuống đây cho anh. Để anh tổng hợp lại. Xem còn có bên nào mình chưa thanh toán không thì mình thanh toán nốt. Vâng, Bây giờ công trình trên đã hoàn thành rồi. vâng, ok anh. Nha, em cầm sổ sách của em xuống đây nhé. Có bao nhiêu cầm hết xuống đây nhé. Để anh còn tổng lại số liệu. Vâng. Xuống luôn đi. Con Nhật tính rồi ạ? Được nhiều không? 20 quả. Ừ nhỉ. Hôm nay được nhiều hơn đấy nhỉ? Đấy
con rửa đấy, rửa sạch cho vào cái rửa sạch xong cho vào rửa. Cô Vân đến rồi đấy à? Vâng. Cô vào nhà đi. Em chào anh. Cô ngồi đi. Đâu sổ sách đâu hết rồi? Sổ của em ấy, đây này. Em ghi từng ngày một luôn anh ạ. Đâu đây anh kiểm tra xem. Buổi sáng quá không biết để đâu. Sổ ghi kiểu gì mà Đây, giờ đây. mình không thấy rồi? Em ghi nhiều thứ quá nên là em cuốn loạn hết. Đây của em là từ ngày mùng 3 tháng 2 2026.
Đây có ghi từng ngày rồi đúng không? Vâng. Thế cái này em tổng hết chưa? Em tổng rồi, em tổng hết gần 2 trang đấy, ở bên kia nữa anh ạ. Đây. Đây nữa. Vâng. Đá xanh xay 470 khối, Vâng. xi măng 250 tấn, cát 220 khối. Vâng. Sao lạ thế nhỉ? Có gì mà là anh? Em ghi từng ngày em còn đi theo xe để ghi luôn ấy, xe đổ đến đâu, bốc đến đâu em ghi đến đấy mà. Có thật không? Thật. Thế của anh đâu? Của anh đây. Cát ở bên sổ tổng của anh có 200 khối. Đá xanh xay có 450 khối. Xi măng có 250 tấn. Thì vâng thấy khớp rồi, còn cát với đá xanh ở đây không khớp. Cát của anh có 200 khối mà của em là 220 khối. Vâng. Cái đá xanh đấy của anh là 450 tấn, 450 khối. Của em lại 470 khối. Thế là lệch nhau mất mấy chục khối rồi. Thì em ghi như thế mà em ghi từng ngày từ đây xuống đây. Anh tổng lại xem nào. Anh tổng lại sổ của em xem nào. Em ghi như thế nào anh tổng đúng như thế mà. Nhưng mà sao hai sổ lại lệch nhau nhiều thế? Em biết rồi. Nhưng mà cái này, cái sổ này của em là có cộng thêm 5% rơi vãi chưa? Em chả nhớ. Có rồi đúng không? Em cứ ghi như này rồi em biết đâu. Xe nó bảo bao nhiêu khối thì em ghi bấy nhiêu khối thôi. Rồi trước là anh cũng đã cho người ta trở lên thêm cái phần trăm anh trừ rơi vãi đấy rồi. Anh cũng đi vào sổ của anh rồi. Sổ của anh tổng vào có bằng này thôi. Đây. Cát của anh có 200 khối mà của em cát hẳn 220 khối. Xi thì đúng rồi. Xi đúng 250 tấn rồi. Còn đá xanh của anh 450 khối, sao của em lại 470 khối? Của em sao tự nhiên lại nhiều hơn một xe rồi? Em biết đâu. Em tổng đúng chưa đấy? Em tổng đúng rồi mà. Em ghi thế thôi, xe nào xe đấy em ghi đây này. Lúc thì 15 khối, lúc thì 20 khối, lúc thì 30 khối, em biết đâu, cứ ghi theo nó thôi. Xong rồi đây em tổng đây này. Anh tổng lại xem nào. Có phải thế không? Em lấy máy tính ra em cộng lại cho anh một lượt nữa xem nào. Có khi em tính sai rồi đấy. Anh đọc nhé, anh đọc cho em tổng. Đá trước anh ơi. Đá nha. Ngày 3 là 15 khối. 15. Ngày 5 30 khối. Ngày 10 15 khối. Ngày 12 45 khối. Ngày 25 15 khối. Tháng sau này ngày mùng 4 45 khối. Ngày mùng 8 45 khối. Ngày mùng 10 40 khối. Ngày 11 ngày 13 60 khối. Ngày 15 90 khối. Ngày 17 115 khối. 470. 470. 470 khối. Cái sai ở chỗ nào ấy nhỉ? Cái này anh mua có 450 khối. Tại sao bây giờ ở sổ em lại tổng lên tới 470 khối rồi? Mà hôm trước anh bảo là em nên lấy tiền chỗ chi nhật đi thanh toán cho người ta đấy. Em lấy tiền vật liệu là tổng 470 khối đúng không? Vâng. Rồi, cái đá xanh này tạm thời như này đã. Nó đã thừa lên một xe rồi nhé. Giờ tính tiếp cái chỗ cát này. Xi măng thì khớp rồi, không cần phải tính nữa. 250 tấn. Cái cát này bây giờ chỗ anh là
Cái sổ của anh là có 200 khối thôi, của em là 220 khối. Bây giờ phải tính lại chỗ này. Em bấm điện thoại cho anh. Cát. 15 khối. Đâu? Cát ở bên này. À, cát ở đây. Ngày mùng 3 15 khối này. Ngày mùng 10 30 khối. Ngày 25 30 khối cát. Cái này không phải em ghi rồi à? Em công à? Ở trên này mình ghi chưa? Rồi rồi. Ok. Ngày mùng 8 tháng sau này 45 khối này. Em mỏi quá em ăn ngu thế. Em thấy anh cộng lâu thật đấy. Cái này sổ này em ghi chả thấy có cái ấy gì cả, chả có quy hoạch gì cả. Bây giờ mình phải ghi riêng đá một trang, cát một trang, Em có biết xi đâu. một trang. Nhưng đấy nó với hàng loạt em cứ ghi hàng loạt đi. Em ghi tổng lộn xộn hết cả thế này. Sổ sách em làm thế này à? Em đi được đi học có bằng cấp mà em làm thế này à? Thôi, anh cộng nhanh thế nào? Cát. Em tự cộng đi. Thế anh đưa ra đây em cộng cho anh cộng ở đây để em xem nào. Đây 2. Đọc nó chuẩn rồi nhá. Ừ. Chả hiểu kiểu gì cái sổ sách làm không ra hồn nữa. Em xem chị Nhật kia kìa. Chị Nhật làm có giống như em đâu. 45 anh ơi. 100. Đấy hết rồi đấy, anh xem đủ chưa? Đủ rồi. Ở đây là 220 khối. Vẫn đúng trên sổ của em nhưng mà lại khác với số liệu trên sổ của anh. Thế là thế nào nhỉ? Đây em ghi đúng rồi đấy, em ghi theo ngày tháng bao nhiêu em ghi hết đây rồi. Thế là anh ở kia anh ghi nhầm ở đâu? Cái này em ghi là em đang ghi sai đấy. Làm gì có Sai chuyện đâu. ghi nhầm được. Số liệu này anh lấy từ bên khách hàng. Bên bán người ta không ghi dôi lên thì thôi chứ. Mình còn ghi dôi lên nữa. Làm Em sao có không chuyện đấy biết được. đâu. Em cứ theo ở đây tính được bao nhiêu thì em đi lấy tiền bấy nhiêu thôi. Tại em đấy, sổ sách là làm kiểu này. Mình phải ghi kẻ cái bảng ra, sau đó là ngày nào, ngày tháng này, khối lượng rồi là nội dung vật liệu như nào, ai nhận. Đây, mình phải kể ra một cái bảng như này chứ. Thế em ghi như này thì đến lúc sai thì đấy, thấy chưa? Em chả biết. Đây này, còn ghi lộn xộn cả đá rồi xi rồi cả cát nữa này. Lộn xộn hết này xong rồi biết đường nào mà tính. Anh nhìn vào anh còn không hiểu ấy. Em xem chị Nhật kìa. Em nghĩ là anh sai ở đâu rồi ấy. Em xem chị Nhật kia kìa. Chị Nhật ghi lúc nào cũng gọn gàng. Lúc nào cũng khen cái cô Nhật em này vả cho phát bây giờ. Thì chị Nhật làm đúng thì anh nói em không tiếp thu thì thôi, rồi còn em đứng mà. Thì anh nói thì anh cứ nói là bảo em kẻ từng cột ra chứ. Đằng này cứ đi khen cái cô Nhật lắm gì. Anh nói em không tiếp thu em còn quay ra cãi anh à? Anh nghĩ. Anh cái gì mà anh? Lần sau làm thì phải ghi cho nó rõ ràng mà. Làm trả đâu ở đâu, bây giờ sai rồi đấy. Bây giờ anh không cần biết nhé, em làm kiểu gì thì làm, em phải tìm ra cái 20 khối thừa đấy là nó ở chỗ nào, nó sai ở chỗ nào chứ. Em bảo rồi, anh gọi bao nhiêu khối bao nhiêu xe lên em ghi hết ở đây. Một ngày, ví dụ như ngày này cả xe, cả đá, cả cát, cả xi nó đến trong một ngày thì em ghi liền ở trong một ngày. Nhưng mà em phải ghi tách ra chứ, em ghi như này thì ai mà hiểu. Đến lúc em kiểm tra lại thì em thấy nó rắc rối không? Thế là anh ghi thiếu chứ gì. Không có chuyện đấy đâu. Thì em biết đâu. Bao nhiêu xe, bao nhiêu khối, bao nhiêu cát, xi, sỏi thì em ghi ở đây hết rồi. Nếu mà anh cảm thấy không đúng ấy thì anh liên hệ xuống dưới người bán kia xem như thế nào. Đây số liệu người ta cấp cho anh đây. Em làm có mấy cái xe đá, xe cát cũng không xong nữa. Em làm bao nhiêu lâu rồi? À, Em biết đâu.
Biết cái gì cái này chỉ có anh sai thôi, em lúc sai nào sai cũng được. mở mồm ra là bảo em có học thức, có này nọ, được đi học hành đàng hoàng, về làm cái này đây. Làm cái bảng cái sổ sách số liệu thế này đây. Thì em ghi cùng một ngày thì em ghi là ngày, ví dụ là ngày mùng 2 này, sau này cùng ngày, sau này đấy như thế này cứ nối đi thôi. Em lười đến mức mà không thể kể nổi cái bảng à. Còn đến ngày khác thì em lại ghi ngày khác, xong là cũng như thế, em biết đâu. Đấy. Sổ sách làm có mấy cái xe vật liệu cũng bây giờ sai này, sai mất 2 xe đây này, có bao nhiêu cái xe vật liệu lắm đây này. Bây giờ cát rồi sai lệch mất 20 khối, còn đá xay cũng sai lệch mất 20 khối. Em không biết đâu, em ghi đúng ở đây, anh các ghi sai ở đâu em không biết đâu, em chịu. Bây giờ sổ sách em cầm mà em lại bảo là không biết à? Em không biết là em ghi sai như này là thất thoát của anh bao nhiêu tiền không? Gần 30 triệu của anh. Bây giờ em nói là em không biết là xong à? Tiền thì em cầm đi rồi. Thì bây giờ em tính được như thế thì em mới cầm bằng đấy tiền chứ. Thế bây giờ em ghi sai thì em phải chịu trách nhiệm chứ. Tự nhiên em lại ghi cao hơn so với khách hàng là như nào? Em chả biết đâu. Anh không cần biết là em làm kiểu gì nhá. Bây giờ em tính kiểu gì ra, tìm ra 40 khối bị sai lệch kia cho anh. Bây giờ em không biết đâu, em ghi như thế rồi. Mà công trình ở trên kia cô Nhật cũng giám sát mà, anh đi hỏi cô Nhật đi. Anh không tin anh gọi cô Nhật ra xem có phải giống của em không. Em nói chuyện kiểu gì đấy? Sổ sách của em làm chính thì em phải chịu trách nhiệm chứ. Lại lôi chị Nhật ra à? Thì anh đây, em thấy anh với anh bây giờ không khớp nhau thì bây giờ anh gọi cô Nhật ra xem nào, xem sổ của cô ấy xem là có khớp không. Chị Nhật chỉ là phụ thôi, chị Nhật chỉ là ghi giúp em thôi, còn tổng tất cả là sổ của em hết. Bây giờ sổ của em sai rồi em lại còn đòi lôi chị Nhật ra đây à? Em không biết, em chịu thôi. Bây giờ anh gọi cô Nhật ra xem đi, xem có đúng như thế không. Được rồi, anh sẽ gọi chị Nhật ra đây. Không thì anh cứ ở đây nạp em thì bao giờ mới ra. Mà anh Mùi ấy, như là biết rồi sao ấy. Và nhìn cái mặt của anh Mùi có vẻ căng lắm. Bây giờ mình phải làm thế nào đây nhỉ? Hay là mình đổ tội cho cái công nhận đấy đi. Nếu mà anh Mùi biết là mình gian lận tận 2 xe như thế này á, Mùi đuổi việc mình đấy, bắt mình đền bù hẳn mấy chục triệu chứ có phải ít đâu. Mình phải giữ bình tĩnh mới được. Phải rồi, bây giờ mình phải nói với anh Mùi là cô Nhật ghi sai đi. Chính là cái cô Nhật ghi sai nên đưa cho mình mới tổng sai như thế này thôi. Không thì đến lúc anh Mùi bắt mình đền hẳn mấy chục triệu này, tiền đâu ra mà đền. Tiền lo cho em gái còn chưa đủ đây này. Làm nào được. Cháu Mùi ơi, cháu gọi con gái bác đi làm à? Tí bác bảo con gái bác đi làm, không gọi xuống luôn đó. Nhớ cháu nhá. Vâng, con đi. Cháu đi bảo con xuống luôn. Vâng, cháu đi bảo con cầm hết sổ sách. Thế thì con chuẩn bị đi đi con. Thay quần áo con đi. Vâng, vâng. Vâng. Thế con chuẩn bị thay quần áo xong là con đi đi. Cầm cháu Mùi bảo cầm cả sổ sách đi hết đấy con ạ. Thế con lên nhà thay quần áo đi. Căng thẳng quá. Ăn một quả đi cho nó bình tĩnh, không tí nữa anh Mùi biết thì chết.
Cái gì ấy? Em làm ẩm cái gì ấy? Có gì đâu anh? Anh gọi chị Nhật rồi đấy. Cô ơi có xuống không anh? Có, chị Nhật xuống bây giờ ấy. Nhưng mà em có nói cái gì mà anh muốn biết cái gì đấy? À, em chỉ nói là anh Mùi biết mua quả ngon thế. Quả anh mua ngon thật đấy. Anh ăn quả đi. Anh ăn rồi. Em ăn đi. Ăn xong rồi tìm ra cho anh 40 khối sai lệch này nhá. Làm kiểu gì làm, em phải cho anh một lời giải thích ở cái chỗ này. Không thì không xong anh đâu. Em biết đâu. Xe lên như nào, bao nhiêu xe bao nhiêu khối em ghi hết rồi. Bây giờ anh bảo em đi tìm thì ra đâu tìm nữa. Em nghĩ là chỉ có cô Nhật ghi sai đưa cho em tổng lên làm mới sai như này thôi. Bởi vì có một số ngày thì em cũng sao chép từ sổ của cô Nhật về mà, có phải em ghi hết đâu. Anh chả hiểu em làm việc kiểu gì nữa. Mỗi cái sổ cũng làm sai rồi. Đến lúc cô Nhật ghi sai thì cho em chịu à? Anh cũng phải làm rõ vào chứ. Thế cô Nhật chưa đến à? Lâu thế. Thế là anh đi đón luôn đi. Hôm nay em cho phép anh đi đón đây. Không phải chờ cô đấy đi bộ á, có mà tối mới đến đây. Cái gì mà cho phép? Cái gì mà cho phép với cả không cho phép đấy? À, em ăn nói kiểu gì ấy? Em có quyền gì mà cho phép anh với hay là không cho phép anh? Thì hôm nay em cho phép cho anh đi đón cô Nhật đây. Mọi hôm thì anh đi em không thích đi, cho anh đi. Đừng mà nói năng ta lung tung. Thôi, em ở đây đi. Anh đi đón chị Nhật. Con gái đi làm giờ chắc mình vịt gà cũng nuôi no hết rồi. Mình ở nhà chắc xuống vườn cắt ít ra muống đi bán, được ít nào tiền hay ít đấy thôi. Không có xem đủ một tí nào lại mua cám về nuôi vịt. Còn thì vịt đang đẻ trứng thế này thì phải nuôi cám nhiều. Đi cũng đã đấy vui. Rau bí cũng có, rau muống cũng có nhiều thế này. Chắc cắt đi bán một phần thôi. Còn ăn thì hai mẹ con chả ăn bao nhiêu đâu.
chia dài đẹp quá thì nó dài hơn thật. Đấy. Mình làm mỡ to thế này tí mình ra đi bán rồi cứ nói mới là 20.000 đi, mỡ to lắm này, cơm còn chưa hết này.
thay ụ cơ, dép thôi, lúc nào không ra ngoài chỗ trong cột mà đi ụ thế xấu quá. Đi xuống. Đi ngồi. Anh về nhanh nhé. Đi ngồi. Lấy con nhân mua đi. Nó là xem cho tôi cái sổ sách này là trước là có một số xe cô đưa cho tôi đi đấy. Bây giờ bảo anh cô bảo cung cấp nhau rồi. Đấy cô lấy ra cho tôi xem nào. Xem có giống của tôi không. Tôi bị lệch mất 20 khối cát này, 20 khối đá này. Chả biết từ đâu ra. Thế là tôi ghi xong rồi cô này lấy số liệu này cho tôi ghi thêm lên như thế nào nữa. Để anh kiểm tra cho em xem thế nào nhé. Đây, của chị Nhật làm đây này, tổng hết ra ở đây này. Em nhìn cái sổ của chị Nhật này, xi ra xi, cắt ra cắt, đá ra đá đây này, thấy chưa? Chữ thì xấu, ghi thì lệch là có cái gì mà anh khen thế nhỉ? Xấu cái gì, chữ đẹp cái này, xấu cái gì? Đây này, vật liệu đá tổng 450 khối. Đây, đá 450 khối. Đây em xem. Xi măng 250 tấn. Còn cát 200 khối. Ở đây chị Nhật làm khớp với sổ của anh rồi đây này. Đây em xem. Bây giờ sổ của anh với sổ của chị Nhật khớp nhau rồi. Mà sao mỗi sổ của em là không khớp vậy? Em xem nào. Đấy, em xem đi. Nhìn kỹ mà. Nhưng mà số liệu của em lấy là cũng một phần cô Nhật đưa cho em à? Tại sao bây giờ lại thấy không giống nhau? Đây cái đấy em phải hỏi em chứ. Thế là cô Nhật em ghi rồi mà cô Nhật lại đưa số liệu tiếp em không biết em lại ghi vào. Không biết cái gì, cái này có gì mà không biết. Đưa cho em bao nhiêu em phải biết chứ. Có ngày tháng rõ ràng ở đây. Tại sao em lại bảo không biết là xong rồi? Em chịu không em phải biết đâu. Em giám sát bao nhiêu xe thế nào em ghi như thế rồi. Bây giờ hai người thấy hai sổ lại khác nhau. Là hai người có ý định gì muốn chơi em à? Chơi cái gì? Tôi thấy hai sổ của hai người khác nhau mà sổ của tôi lại cũng khác. Cô đừng có mà vô lý nhá. Cái này sổ này là sổ của chị Nhật. Anh còn chưa xem qua sổ của chị Nhật đâu. Em thấy anh ấy suốt ngày đi theo cô Nhật đấy. Có khi là hai người lên kế hoạch để hại tôi rồi. Em đừng mà nói lung tung. Cái số liệu này là anh lấy từ bên khách hàng gửi cho anh. Làm sao mà có thể sai được? Em biết là anh không ưa em rồi. Anh không thích em làm cùng cô Nhật nên là anh lên kế hoạch trước để sát hại em đúng không? Em đừng có mà nói lung tung nhá. Anh với chị Nhật không phải là mọi người như thế đâu nhá. Nếu mà anh không muốn làm anh không muốn em làm ở đây thì anh đã đường chính chính cho em nghỉ việc luôn, chứ anh không làm việc gì phải làm như thế cả. Này chắc chắn là do em sai thôi. Bây giờ sổ ở đây 3 người ghi. Bây giờ của em này không giống của hai người. Cái số liệu này cho anh không thể sai được đâu. Tại vì cái này là anh lấy từ bên khách hàng về. Với cả chị Nhật cũng chưa hề biết cái số liệu này. Anh cũng chưa nói cho chị Nhật biết. Trong khi đó thì cái sổ của anh với sổ của chị Nhật lại giống nhau.
mà sổ của em thì lại khác. Thế em giải thích cho anh như thế nào về cái chuyện này? Bây giờ em làm gì biết giải thích như thế nào nữa, thì em ghi nó như thế rồi thì bây giờ em giải thích như thế nào nữa. Giải thích thì anh cũng có tin em đâu. Thật ra bây giờ nếu mà của chị Nhật cũng sai cùng em đi thì anh còn nghĩ có khi là bên khách hàng người ta sai, mà đằng này thì chị Nhật lại đúng mà em lại sai là như nào? Chị Nhật với bên khách hàng lại khớp nhau mà chỉ có mỗi chỗ em thôi, cho em lại làm sai lệch mất 40 khối. Còn cái tiền đấy thì em hôm trước chị Nhật đưa cho em đi trả cho khách hàng ấy, em trả cho người ta bao nhiêu rồi? Em trả hết rồi chứ bây giờ thì làm gì còn tiền ở đây nữa. Hôm đấy anh bảo là đến hạn rồi, bảo em đi sang cô Nhật lấy tiền thì em đi ra đấy rút tiền là em đi trả rồi. Anh không biết đâu, bây giờ số liệu sai như này thì phải có một người chịu trách nhiệm. Bây giờ ai ở chịu đây, trách ở đây chỉ nhiệm? có mỗi mình em sai đâu, mà em là người cầm tiền, trong khi đó em lại còn làm sai sổ nữa. Bây giờ em ở đây chốt sai mà hôm em đi lấy tiền ở chỗ cô Nhật thì cô Nhật cũng ghi sổ đấy, sao không kiểm tra sổ đi mà cứ đưa tiền cho em. Chị Nhật, chuyện này là như nào vậy chị? Hôm đấy là cô Vân lên, chị còn chưa kịp xem sổ, cô Vân đã sồn lên bảo là bằng đấy tiền, xong rồi cô Vân cầm đi luôn á. Cô ấy còn bảo là số tiền đấy là em bảo cô ấy lên lấy. Cô Vân, Vâng. anh có bảo em lên lấy tiền không? Thì anh bảo em là đi lên cô Nhật lấy tiền để trả bên bán đi, không bây giờ người ta đến hạn lấy tiền rồi. Nhưng mà trả lên lấy. Nhưng mà cái này anh đâu có bảo em là lên lấy đúng bằng lấy tiền đâu. Thì anh bảo như thế em cũng giám sát công trình trên thì em cũng ghi tổng vật liệu đây hết, em cứ tổng sổ của em đi lấy thôi, em làm gì biết là bây giờ nó lại có sai lệch như này. Thế tại sao em lại không cho chị Nhật kiểm tra sổ của chị ấy? Thì lúc kia em cũng vội quá, người ta chờ rồi. Em vội tới mức mà không cho chị Nhật kiểm tra sổ, sau đó là em cứ cầm tiền đi là em đi luôn. Mà cái cô Nhật này kiểm tra sổ làm gì, chậm chạp bỏ xử đi, em mà chờ cô Nhật này kiểm tra sổ á, chắc là đến tối em chưa lấy được tiền mà. Đấy, tại em không cho chị Nhật kiểm tra sổ nên là bây giờ mới sai sót như này đấy. Em thấy chưa? Mà nói ra thì cái đấy có phải là tội của mỗi mình em đâu. Cô Nhật nữa mà, sao hôm đấy tôi đi lấy tiền cô này không tổng sổ, cô này cứ đưa tiền cho tôi. Lúc đấy rõ ràng là em không cho chị Nhật tổng sổ, xong rồi em còn nói dối chị Nhật bảo là anh dặn em đến lấy bằng lấy tiền. Không có chuyện đấy đâu nhá. Em có phải nói dối đâu, em bảo là bây giờ em tổng ở đây là được bằng đấy rồi, em theo sổ của em đi lấy cơ mà. Thế thì em phải chờ cho chị Nhật tổng sổ xem có khớp nhau không chứ, xem có sai lệch như nào không chứ. Bây giờ em không cho chị Nhật tổng, đến lúc bây giờ tiền đã lấy đi rồi, xong rồi bây giờ sổ lại sai rồi. Em là người phải chịu trách nhiệm đấy. Nhưng mà cái lúc đấy sổ của cô Nhật rồi còn loằng ngoằng chưa thấy tổng cái gì. Thế còn chờ cô Nhật đến tối à? Em còn đang ngồi nữa. Tối cái gì, sổ của chị Nhật làm rõ ràng như này, tổng có mất bao nhiêu thời gian đâu, cùng lắm là 5 phút chứ bao nhiêu. Em vội thế cả. Em không biết đâu. Lúc đấy cô Nhật không tổng sổ với em thì bây giờ thì tiền em rút ra em đi trả họ hết rồi, bây giờ anh nói bảo em chịu trách nhiệm thì em lấy cái gì về bù vào? Tại em ấy, em nói dối chị Nhật bảo là anh dặn em đến lấy đúng bằng lấy tiền, lấy dư lên so với cái này tới 40 khối. Em có dối đâu, thì em tổng sổ cái của đấy anh em có được bảo em đi thôi. lấy đâu. Thì anh bảo em đi lấy tiền trả người ta, trong khi đó thì em cũng có số liệu ở đấy, thì những cái xe bao nhiêu các kiểu em ghi hết rồi, thì em tổng của em đi lấy thôi, em làm gì em biết là bây giờ sổ sai lệch như này đâu. Em ấy, em nói dối chị Nhật như thế xong rồi chị Nhật cứ tưởng là anh bảo em đi lấy thật. Thế chị Nhật chả đưa cho em là gì, bây giờ em còn đổ lỗi cho chị Nhật à? Cái sổ này bây giờ của anh với chị Nhật là khớp nhau rồi, chỉ có mỗi sổ của em là sai thôi, mà cái số tiền đấy cũng khá là lớn đấy, gần 30 triệu. Bây giờ em đã lấy đi rồi, phải chịu trách nhiệm. Em xem thế nào, một là em đi lấy về, hoặc hai là em phải tự bù tiền vào. Bây giờ em không biết đâu, lỗi thì có phải của mỗi mình em đâu. Bây giờ anh mà bắt em chịu á, em chỉ chịu một nửa thôi, còn một nửa là cho cô Nhật chịu ấy. Anh không biết đâu, tổng
tổng số tiền là 28 triệu. Một mình em chịu. Em làm sai thì em phải tự chịu. Em một mình sao em có tiền bù vào? Bây giờ tiền đã rút ra rồi, xong rồi đi trả người ta hết rồi. Em lấy đâu ra nữa? Anh không cần biết, cái đấy là do em làm sai. Nếu mà chị Nhật sai thì anh không nói. Đằng này một mình em làm sai thì em phải tự chịu. Chị Nhật sai đến đâu chị Nhật chịu đến đấy. Nhưng mà chị Nhật có sai đâu mà em bắt chị Nhật chịu cùng. Cái lỗi này của em làm rất là nặng đấy. Bây giờ một là em phải bù tiền vào và hoàn trả lại cho chỗ chị Nhật. Còn nếu không thì anh sẽ sa thải em. Mà em vừa bị sa thải em cũng vẫn phải bù tiền vào đấy. Cái này là lỗi hoàn toàn là do em hết, chứ không phải do ai đâu. Em đứng mà đổ lỗi. Vâng, thế thì em tự chịu. Em nào dám bắt cô Nhật của anh chịu cùng đâu mà. Anh không muốn nói nhiều với em đâu. Này, nếu mà em còn cãi nữa ấy, thì chuyện anh không nói nhỏ nhẹ như này với em đâu. Anh sẽ còn nhiều biện pháp để mà xử lý em đấy. Em biết rồi. Em tự chịu, em biết là anh không thích em rồi. Thế là lỗi của em nhận tất. Thì em làm sai thì em phải chịu trách nhiệm chứ. Em nào dám bắt cô Nhật của anh Nói em có thái độ đâu à? mà. Em đâu dám bắt cô Nhật của anh chịu tội với em đâu mà. Anh yên tâm đi. Chị Nhật có làm sai cái gì đâu mà em đòi chị Nhật chịu tội của em. Cứ nói nhiều nữa, em nhận tất 28 triệu. Em sẽ làm mấy tháng nữa là đủ trả gì. Anh không cần biết em làm kiểu gì, làm em bù tiền lại cho công trình là được. Đấy, em làm kiểu gì làm. Bây giờ em bù tiền vào nhá. Còn từ bây giờ trở đi nhá, em làm sổ sách như nào em phải làm cho nó rõ ràng vào. Đừng mà làm cái kiểu vớ vẩn này. Còn một lần nữa anh sa thải em luôn đấy, anh không nói nhiều đâu. Em biết rồi. Nhìn chị Nhật vào hỏi đây này. Cái cô Nhật thì có cái gì cho em học hỏi đâu. Học thì trả ra học. Lúc nào cũng mở mồm ra xong rồi bảo học này học nọ. Đây, sổ sách người ta làm gọn gàng sạch sẽ như này, xem lại sổ của em đi. Cái cô Nhật thì cũng do anh che chở tôi, không thì cũng còn không bằng em mà. Hai người cứ ở đây bên nhau đi. Em về đi, em về đây em chả quan tâm. Thế tí là bênh suốt ngày bênh cái cô Nhật. Cực thật đấy. Mà ăn tí cũng không được. Vẫn phải nôn ra. Mình tưởng có mấy chục khối thôi, tưởng ông không biết. Thế mà hai người hỏi ghi thấy khớp nhau hết rồi. Cũng thích cảm mình. Chị Nhật này, từ bây giờ chị rút kinh nghiệm nhé. Nếu mà người ta có hỏi đòi tiền có gấp đến mấy thì mình cũng phải làm xong cái sổ của mình đã, tổng xem có khớp với số liệu của mình không, rồi hắn đưa tiền cho người ta. Chứ như vừa rồi cô Vân chỉ nói dối chị bảo là em bảo cô ấy đến lấy, mà chị cũng tin, cũng tưởng là em bảo cô ấy đến lấy thật, lại đưa cho cô ấy như thế thì đến lúc lại sai sót, xong bây giờ lại rắc rối như này đấy. Chị rút kinh nghiệm nhé. Thôi không sao đâu, chuyện này bây giờ cô Vân cũng nhận rồi. Cô ấy vẫn còn chưa hối lỗi đâu, nhưng mà thôi, sổ sách thì cô ấy làm sai cô ấy tự chịu, cho cô ấy biết. Lúc nào cũng định đổ lỗi cho chị. Đấy, sổ của chị với sổ của em khớp nhau đây, thế mà cô ấy cứ cãi. Kệ cô ấy chứ, mà lần sau chị rút kinh nghiệm là được. Đừng có làm vội vàng quá, không thì đến lúc mình mà là người chịu trách nhiệm thì đến lúc đấy không lấy tiền đâu ra mù được đâu chị ạ. Bà chị Nhật này, chị thì vừa làm thư ký vừa làm kế toán nữa. Cái việc của chị ấy thì nó rất là phức tạp. Bây giờ chỉ cần chị làm sai một chút thôi là chị đến lúc là chị thành người chịu trách nhiệm đấy. Bây giờ mình làm thất thoát có 28 triệu thì mình còn có thể thu hồi được, còn lỡ đâu mà
làm sai sót lên tới vài trăm triệu thì đến lúc đấy làm sao mà bù vào được, nên là chỉ phải để ý chỗ đấy, không phải vì cứ tin tưởng người ta quá mà cứ người ta bảo gì mình làm đấy đâu. Mình phải tính sao thật chuẩn, sổ sách là đúng giấy trắng mực đen là trên hết. Lần sau nếu mà ai cũng bảo em đến lấy tiền ấy, thì chị phải nhắn tin gọi điện cho em hỏi xem là có đúng như thế không nhé. Thôi được rồi, chuyện này thế thôi. Mà thôi bây giờ cũng muộn rồi, hay là chị đi vào với em nấu cơm xong rồi ăn cơm nhà em, tí em cùng chị đi làm thôi. Chị đi về à? Hay để em đưa chị về? Ở đây đi bộ về cũng xa, cũng muộn rồi. Hay là ở đây ăn cơm với em luôn? Thôi, để em đưa chị về nhé. Ở đây về bên kia cũng xa, mà giờ em không làm gì đâu. Bán gì đi? Ăn rau chú có lấy không? Bó bao tiền đấy? 20.000. Bó to lắm chú ạ. Ở trên bàn này đếm xem bao bó. Rau sạch đấy chú ạ, rau ăn ngon lắm. To thế này. Bốn bó. Cuộn riêng. 5 bó. Rau ngon đấy, cái này nhà tự trồng à? Vâng, nhà từ hai mẹ con tự trồng ở vườn thôi. Rau sạch đấy chú ạ. Vâng. Cái 5 bó 100. Vâng. Đây, gì chị 100. Chị xin nhé. Chị cũng đi về luôn nhé chú nhé. Vâng.